Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi biết được một phần bí mật về Tam Thiên Đạo Châu từ trên người Bạch Liên Tuyết, vì thời gian không còn sớm nên tất cả ngồi trên linh thuyền trở về Thiên Lam Tông. Thế nhưng vừa xuất phát đến khoảng không giữa thác nước, Linh Giao bỗng thấy cả người bất động. Lúc này đây, nàng cảm giác như rơi vào trong lĩnh vực, mọi hành động đều bị người ta nhìn thấu. Sau khi bình tĩnh lại, nàng rốt cuộc cũng nhận ra người tới chính là Cửu Lão Tiên và Thập Tam Lão Tiên. Lúc này thì âm thanh vang vọng trong không gian bỗng vang lên. Linh Giao, người đã quyết định trở thành phản đồ của Thánh Điện sao? Các sư huynh đệ của ngươi đều là do ngươi lấy mạng. Vâng, Linh Giao bình tĩnh trả lời, nàng đã quyết định đi theo Tử Dương và Bạch Liên Tuyết, vạch trần bí mật đã bị phủ bụi quá lâu kia, bao gồm cả sứ mệnh đặc thù trên người mình. Xem ra, năm đó khi đại trưởng lão quyết định nhận nuôi ngươi, quyết định mà Thập lão đưa ra rất chính xác, tiểu nha đầu ngươi nhất định không phải vật trong ao. Những lời này của Cửu trưởng lão không thể nghi ngờ là đụng phải bí mật nào đó trên người Linh Giao, nhất thời khiến cho Linh Giao hỏi ngược lại. Cửu sư thúc, người có thể nói ra tất cả những chuyện người biết về ta hay không? Linh Giao sẽ vô cùng cảm kích. Cửu trưởng lão cười lạnh, người đã không cần biết cái gì nữa. Hiện tại, ngươi vì tên Thiên Lam Tông này mà phản bội Thánh Địa, bây giờ cũng nên trả giá rồi. Lời vừa dứt, một thanh kiếm khổng lồ đem theo khí thế sắc bén cũng đập xuống đầu nàng. Đúng lúc này thì Linh Giao bắt đầu cảm nhận được mọi thứ xung quanh trở lại. Lúc này đây, không đợi Linh Giao động thủ, Tử Dương đã xông tới trước mặt nàng rồi lên tiếng. Lúc trước, ngươi có công lao thủ hộ phong ấn, trận chiến hôm nay cứ để ta. Tử Dương hời hợt nói xong, thân pháp đột nhiên phát động, dùng uy áp của bản thân trấn nhiếp hai đại trưởng lão của Thiên Kiếm Thánh Địa. Tử Dương chắp hai tay, mỗi một động tác, mỗi một ánh mắt đều là vẻ coi thường, nhìn hai con kiến trước mắt, hắn lạnh lùng nói: "Lão già, với chút nội tình này của các ngươi, ở trước mặt ta căn bản không đáng nhìn, mau sử dụng thủ đoạn mạnh nhất của các ngươi, đừng lãng phí thời gian của ta." Sóng âm kiếm ý cường đại chấn động mà ra, hai đại trưởng lão đồng thời giơ kiếm, dùng uy áp kiếm khí mênh mông cuồn cuộn không dứt tập trung vào Tử Dương xuất ra một kích kinh hồng trảm. Đáng tiếc, cho dù lực lượng này mạnh cỡ nào thì cũng không có khả năng phá vỡ trận quang hộ thể của Tử Dương. Tử Dương trở tay vung ra một cái tát, thậm chí ngay cả thiên kiếm cũng không thi triển, chỉ là bằng vào nội tình cường đại của bản thân đánh ra một đạo sóng xung kích linh lực ngưng thật mà thuần khiết. Lực lượng cường bạo giống như đại dương, nếu không phải là hai lão gia hỏa này né tránh kịp thời, chỉ cần trúng một chiêu này có lẽ đã bị chém thành hai đoạn. Cảm nhận được đại lượng sức mạnh của Tử Dương trong một kích tùy ý kia, sắc mặt Cửu trưởng lão lại càng âm ngoan hơn vài phần. Đột nhiên, hai đại trưởng lão đem kiếm thể của bản thân đan xen vào nhau, một cú kiếm đạo cực kỳ cường hãn chém xuống đỉnh đầu Tử Dương. Đồng thời, hai lão gia hỏa kia cũng quát lớn: "Tiểu tử, để ta cho ngươi biết thế nào mới là uy áp kiếm đạo chân chính." Tử Dương khẽ cười khẩy cũng không có ý tứ muốn tránh né một kích kia, hắn lạnh lùng đáp: "Thì ra là như thế, đem kiếm khí hóa thành hình người, thủ đoạn như vậy chỉ sợ cũng chỉ có Thiên Kiếm Thánh Địa các ngươi mới có thể làm được." Rất nhanh, một cỗ uy áp khủng bố từ trên đỉnh đầu rót xuống, từ một nơi sâu trong trời cao, một cự trường khổng lồ mang theo hào quang linh lực rực rỡ đủ màu áp sát về phía hai đại trưởng lão, khiến cho hai lão gia hỏa nguyên thần cảnh hoàn toàn trợn tròn mắt. Sự xuất hiện của cỗ lực lượng này làm cho bọn họ rốt cuộc hiểu được cái gì gọi là múa rìu trước mắt thợ. Cự trường khủng bố che khuất bầu trời từng chút áp sát, kiếm khí hộ thể bên ngoài thân thể hai đại trưởng lão hoàn toàn vỡ vụn, khiến cho việc hô hấp cũng trở nên khó khăn. Lúc này, bọn họ chỉ có thể bỏ kiếm xin tha mạng. Tử Dương mang đến cho họ một loại cảm giác hùng hậu, sâu không thấy đáy, phảng phất như thiên địa sơn hà, chư thiên vạn đạo đều ở trong tay hắn. Tử Dương khẽ phất tay, cỗ lực lượng kia cơ hồ giảm đi vài phần áp lực, hắn lãnh đạm lên tiếng: "Hiện tại, nói cho ta biết tất cả các thông tin có liên quan đến quá khứ của Linh Giao, để ta xem các ngươi sẽ tranh thủ nắm bắt cơ hội duy nhất sống sót này như thế nào." Hai đại trưởng lão liếc nhau, cuối cùng bất đắc dĩ thở dài, nói ra sự thật. Kỳ thật, nha đầu Linh Giao này không giống với các đệ tử trẻ tuổi khác, trong hồn nguyên của nàng thiếu khuyết một hồn một phách. Cụ thể là đã xảy ra chuyện gì, chúng ta cũng không rõ ràng lắm, chỉ biết năm đó khi nha đầu này đến, trên cổ đeo một khối ngọc, sau đó bị Thập lão thu lại đem đi bảo quản. Sau đó, Linh Giao liền trở thành đệ tử quan môn của đại trưởng lão, nghe nói đây cũng là phân phó của Thập lão. Tử Dương cùng Linh Giao liếc nhau, đã có thể đại khái đoán ra một ít đầu mối, có lẽ bí mật lớn nhất của Linh Giao đều đang ẩn giấu ở trong khối bảo ngọc thần bí kia. Tử Dương thu hồi đạo lực, quay qua hai tên gia hỏa kia lớn tiếng nói: "Hôm nay ta tha mạng cho các ngươi, trở về nói cho trưởng sự của Thánh Địa các ngươi, 3 ngày sau ta sẽ tự mình đến cửa bái phỏng." Nói rồi, Tử Dương cũng tiếp tục cùng hai mỹ nhân bên cạnh trở về tông môn. Lúc này, tại Thiên Lam Tông, một cuộc hỗn chiến đang diễn ra quyết liệt. Tử Dương không vội ra tay mà đứng quan sát đám đồ đệ trong tông mà bản thân hết mực dạy dỗ. Đến đây thì cũng hết tập 47 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.